Chào mừng quý vị đang đến với bản tin quốc tế ngày 29 tháng 9 của FBNC với những thông tin nổi bật sau đây. Những làn sóng căng thẳng tiếp tục va đập vào hai bờ eo biển Đài Loan khi các bên đều có động thái quyết liệt. Mới đây, bầy chiến cơ Trung Quốc lại tiếp tục thử thách quyết tâm phòng vệ của Đài Loan. Đồng thời, Bắc Kinh còn chỉ trích London cơ hội khi điều tàu chiến băng qua eo biển. Chuyên gia nhận định ý đồ của Anh Quốc là gì? Trong khi đó, một nhà cựu ngoại giao Trung Quốc bất ngờ nêu quan điểm Mỹ có điên rồ mới dám khiêu chiến chúng tôi ở Đài Loan. Mặt khác, Trung Quốc đang đẩy mạnh phát triển vũ khí chiến lược mới cho không quân, sẵn sàng đối đầu Mỹ và phương Tây. Một số tin nóng khác, Trung Quốc hạnh phúc khi công chúa Huawei về nước, nhắc nhở Canada rút ra bài học. Nhật Bản nâng cao cảnh giác trước vụ thử tên lửa mới của Triều Tiên. Tổng thống Nga cảnh báo NATO về lằn ranh đỏ mang tên Ukraine. Tổng thống Pháp kêu gọi châu Âu đừng tiếp tục ngây thơ, tránh phụ thuộc vào Mỹ. Vì sao dẫn đến cớ sự này? Pfizer thử nghiệm thuốc viên trị Covid-19. Tất cả sẽ được cập nhật ngay sau đây trong bản tin ngày 29 tháng 9 của FBNC. Căng thẳng eo biển Đài Loan tiếp tục leo thang khi Trung Quốc vẫn duy trì các hành động đe dọa. Hôm 27 tháng 9, có 6 máy bay chiến đấu của quân đội Trung Quốc POA xâm phạm vùng nhận dạng phòng không ADIZ của Đài Loan, đánh dấu vụ xâm phạm thứ 24 trong tháng này. Các chiến cơ bao gồm 2 tiêm kích thẩm dương J-16, một máy bay trinh sát điện tử Thiểm Tây Y-8, một máy bay chống ngầm Sơn Tây Y-8 và một máy bay cảnh báo sớm KJ-500. Như thường lệ, bầy chiến cơ áp sát góc Tây Nam ADIZ. Tuy nhiên, chiếc máy bay trinh sát Sơn Tây Y-8 đã tiến hành do thám cả hướng Tây Nam và Đông Nam. Đến nay, tròn một năm Trung Quốc tăng cường chiến thuật vùng xám, đều đặn gửi máy bay răn đe và làm tổn hao sức người sức của Đài Loan gần như mỗi ngày. Trong tháng 9 năm 2021, Trung Quốc hàng ngày xâm phạm ADIZ của hòn đảo, chỉ trừ ngày 2, 18 và 21. Đáp lại, Đài Loan đang tăng cường phát triển nội địa các tên lửa uy lực tầm xa. Học giả Tô Tử Vân từ Viện Nghiên cứu Quốc phòng và An ninh ở Đài Bắc cho rằng Đài Loan có thể cải thiện độ chính xác của tên lửa tầm xa nhờ hệ thống vi điện tử, công nghệ GPS, ảnh vệ tinh và hệ thống dẫn đường quán tính. Nếu có đủ những yếu tố này, những tên lửa hùng mạnh của hòn đảo như Hùng Phong 2E ít nhất sẽ có thể áp sát mục tiêu trong bán kính từ 10 đến 15 mét, khiến Bắc Kinh cũng phải dè chừng. Ngoài ra, Đài Loan cũng vừa nâng cao năng lực phòng vệ thông qua cuộc tập trận Hán Quang lớn nhất năm, thể hiện quyết tâm bảo vệ chủ quyền và cách sống của 23 triệu người dân. Trên mặt trận ngoại giao, mới đây 13 trong số 15 đồng minh của Đài Loan đã cùng nhau thể hiện sự ủng hộ mạnh mẽ cho đại diện của hòn đảo, được tham gia vào các cơ quan Liên Hiệp Quốc. Cụ thể, lãnh đạo 13 đồng minh gồm Palau, Guatemala, quần đảo Marshall, Nauru, Paraguay, Belize, Saint Kitts và Nevis, Saint Lucia, Eswatini, Saint Vincent và Grenadines, Haiti, Tuvalu cũng như Nicaragua đã nhắc đến Đài Loan tại Đại hội đồng Liên Hiệp Quốc khóa 76 vừa khép lại vào hôm 27 tháng 9. Chỉ có hai đồng minh Honduras và Holy See không đề cập đến Đài Loan, nhưng dù sao con số 13 bên đồng minh cũng là mức cao nhất kể từ năm 2017. Theo Taiwan News, lãnh đạo các nước đồng minh bày tỏ sự cảm ơn Đài Loan vì những sự giúp đỡ quý báu, đặc biệt là giữa bối cảnh dịch bệnh. Đồng thời, họ còn ca ngợi hòn đảo có chiến lược chống dịch hiệu quả, kêu gọi Liên Hiệp Quốc hãy ngừng việc loại bỏ Đài Loan ra khỏi các tổ chức quốc tế. Đáng chú ý, ông Surango Whips Jr., Tổng thống Palau, nước thiết lập bong bóng du lịch với Đài Loan, đã dành thời lượng đáng kể để khen ngợi và ủng hộ hòn đảo. Trong khi đó, Tổng thống quần đảo Marshall David Kabua kêu gọi Liên Hiệp Quốc chấm dứt sự im lặng đáng xấu hổ xoay quanh vấn đề Đài Loan. Mặt khác, dù Nhật Bản không có quan hệ ngoại giao chính thức với Đài Loan, nhưng Thủ tướng Yoshihide Suga trong một thông điệp ghi hình trước đã tuyên bố hệ thống y tế toàn cầu không thể vận hành hiệu quả nếu thiếu đi những khoảng trống địa lý. Đây được xem là cách Thủ tướng Suga gián tiếp kêu gọi cho phép Đài Loan gia nhập Đại hội đồng Y tế Thế giới WHA với tư cách quan sát viên. Trong một diễn biến căng thẳng khác ở eo biển, quân đội Trung Quốc cáo buộc Anh Quốc có tư tưởng chủ nghĩa cơ hội, đe dọa đến sự ổn định của eo biển Đài Loan. Đây là động thái tức giận của Bắc Kinh khi một khinh hạm thuộc nhóm tác chiến tàu sân bay HMS Queen Elizabeth của Anh đã tuần hành qua eo biển hôm thứ Hai. Cụ thể, khinh hạm Type 23 HMS Richmond thông báo đã đi qua vùng nước hẹp giữa Trung Quốc và Đài Loan. Bài viết trên Twitter nói rõ, sau thời gian bận rộn làm việc với các đồng minh và đối tác trên biển Hoa Đông, chúng tôi đang tuần hành qua biển Đài Loan để đến Việt Nam. Trước hành động của Anh, Thượng tá Shiji, phát ngôn viên chiến khu miền Đông, đơn vị giám sát eo biển của PLA, tuyên bố rằng khinh hạm Anh Quốc đã sử dụng việc tuần hành như một màn phô diễn sự hiện diện của Hải quân Hoàng gia ở khu vực.
Đây là lần đầu tiên Hải quân Hoàng gia Anh công khai thông báo tàu chiến đi qua eo biển Đài Loan. Giới chuyên gia cho rằng Anh đang thực hiện nước cờ chính trị sau khi cùng với Mỹ và Úc ký Hiệp ước An ninh AUKUS. Đến nay, các chiến hạm của ba nước đều từng đi qua eo biển. Đặc biệt, Hải quân Mỹ đã thực hiện tuần hành thường trực đều đặn mỗi tháng từ đầu năm đến nay. Động thái này được hạm đội 7 Hải quân Mỹ nhấn mạnh là nhằm chứng minh cam kết của Washington đối với khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương tự do và rộng mở. Chuyên gia Lưu Ly Shi, cựu huấn luyện viên Học viện Hải quân Đài Loan, bình luận rằng so với Mỹ hay Nhật Bản, mối quan hệ giữa Anh và Đài Loan không quá đặc biệt. Vì vậy, việc thông báo khinh hạm HMS Richmond đi qua eo biển càng trở nên đáng chú ý hơn, cho thấy sự ủng hộ của London đối với chính sách Đài Loan của Mỹ. Chu Thần Minh, nhà nghiên cứu tại Viện Khoa học và Công nghệ quân sự John Wang ở Bắc Kinh cho rằng chuyến tuần hành rầm rộ của HMS Richmond đã thể hiện tham vọng của London muốn củng cố vị thế mạnh mẽ hơn ở khu vực. London nhận ra Washington không có đủ tàu chiến để coi sóc vùng Viễn Đông, vì vậy đây cũng là cơ hội cho Hải quân Hoàng gia chia sẻ trách nhiệm với Mỹ, cũng như sát cánh cùng các đồng minh như Nhật Bản và Úc để kiềm tỏa sự trỗi dậy mạnh mẽ của Trung Quốc về quân sự, theo chuyên gia Chu nhận định. Mỹ chỉ có điên mới dám gây chiến với Trung Quốc ở eo biển Đài Loan. Đó là quan điểm thẳng thừng của ông Sun Yafo, cựu phó giám đốc văn phòng các vấn đề Đài Loan của Trung Quốc, phát biểu trong một hội nghị ở Bắc Kinh hôm thứ Hai vừa qua. Ông Sun cho rằng sức mạnh quân sự của Mỹ đang suy giảm và Washington sẽ không điên rồ làm bùng nổ xung đột chỉ để giữ vững thế độc tôn của mình. Cựu quan chức Trung Quốc nhận định hiện giờ tầm nhìn và sức mạnh của Mỹ ở eo biển Đài Loan không cân bằng và không thống nhất với nhau. Điều này ngược lại với Trung Quốc. Theo ông Sun, Trung Quốc sẽ tiếp tục trỗi dậy về kinh tế, công nghệ, tài chính và quân sự. Điều đó khiến Mỹ lo ngại bị mất ngôi bá chủ dẫn dắt toàn cầu. Vì vậy, Washington đang cố gắng sử dụng quân bài Đài Loan để kiềm chế Bắc Kinh, ông Sun nói. Cùng lúc đó, đảng cầm quyền Dân chủ tiến bộ của lãnh đạo Thái Anh Văn cũng muốn mượn sức Washington để giành độc lập. Tuy nhiên, Bắc Kinh sẽ không bao giờ cho phép điều đó xảy ra, theo cựu quan chức khẳng định. Ông nói thêm Washington đang và sẽ xem Bắc Kinh là đối thủ chính yếu, kêu gọi đồng minh cùng vây hãm Trung Quốc. Tuy nhiên, thực ra Mỹ chưa sẵn sàng cho cuộc xung đột toàn diện. Theo ông Sun, giao tranh bùng nổ ở eo biển là khó xảy ra ở hiện tại, nhưng căng thẳng sẽ tiếp tục leo thang và trong 10 năm nữa, chuyện gì cũng có thể xảy ra, từ đối thoại cho đến xung đột vũ trang. Cựu quan chức dự đoán trong vòng một thập kỷ tới, quy mô kinh tế Trung Quốc sẽ vượt Mỹ và sức mạnh công nghệ, tài chính, quân sự cũng sẽ tiệm cận Mỹ. Vì vậy, thế giới cũng bị ảnh hưởng do khoảng cách chênh lệch sức mạnh Mỹ-Trung dần bị thu hẹp lại. Từ Bắc Kinh, ông Sun cảnh báo, Trung Quốc không muốn giành ngôi bá quyền với Mỹ, thế nhưng nếu Mỹ e sợ sự phát triển của chúng tôi trong 10 năm nữa và kiên quyết nổ ra giao tranh để đảo ngược tình thế, thì họ quả thật điên rồ. Lúc đó chúng tôi không có lựa chọn nào khác là phản kháng quyết liệt đến cùng. Có thể thấy các quan chức ngoại giao Trung Quốc đang thực hiện triệt để đường lối chiến lan với những bình luận sặc mùi thuốc súng. Thế nhưng sức mạnh quân sự của Mỹ vẫn còn đó và không chỉ Washington mà Liên minh Bộ Tứ Kim Cương hay các đồng minh Anh Úc cũng không hề nhắm mắt làm ngơ để cho Bắc Kinh mặc sức lộng hành, xưng hùng tranh bá trên các vùng biển tranh chấp. Trong khi các cường quốc ngày càng tham gia sâu rộng hơn vào bàn cờ địa chính trị khu vực châu Á-Thái Bình Dương, thì Trung Quốc cũng không ngừng phát triển sức mạnh quân sự. Mới đây, ông Giang Wei, thiết kế trưởng của mẫu tiêm kích tàng hình J-20 của POA cho biết, trong kế hoạch 5 năm từ 2021 đến 2025, Tập đoàn Công nghiệp Hàng không Trung Quốc AVIC sẽ phát triển tối đa năng lực của dòng oanh tạc cơ H-6, cũng như đẩy mạnh nghiên cứu các loại vũ khí chiến lược mới nhằm nâng cao khả năng tấn công tầm xa của không quân Trung Quốc. Trong khuôn khổ sự kiện triển lãm Air Show China đang diễn ra ở Chu Hải, tỉnh Quảng Đông, ông Giang nói với Thời báo Hoàn Cầu rằng hơn 20 tiêm kích J-20 đã tham gia biểu diễn hoành tráng nhân sự kiện 100 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Trung Quốc hôm 1 tháng 7. Và trên thực tế, số tiêm kích J-20 được biên chế còn nhiều hơn như vậy, tạo sức mạnh đáng gờm của POA. Ông Giang, người cùng giữ chức phó chủ tịch điều hành AVIC, cho biết thêm, tập đoàn này là nhà cung cấp chính các loại máy bay không người lái UAV vũ trang cho quân đội Trung Quốc. Ngoài ra, các mẫu UAV YL-1 và YL-2 của tập đoàn đã xuất khẩu đến nhiều quốc gia, đạt được hiệu quả cao trong chiến đấu thực tiễn. Liên quan vụ giám đốc tài chính Huawei Mạnh Vãn Chu được công tố viên Mỹ tha bổng và trở về như người hùng ở Trung Quốc, Bộ Ngoại giao nước này cuối cùng đã lên tiếng. Hôm 27 tháng 9, phát ngôn viên Hoa Xuân Oánh bày tỏ niềm hạnh phúc khi bà Mạnh về quê nhà, đồng thời nhấn mạnh sự việc công chúa Huawei và vụ Bắc Kinh phóng thích 2 công dân Canada về bản chất là hoàn toàn tách biệt. Hôm 25 tháng 9, bà Mạnh được trải thảm đỏ chào đón khi đáp xuống quê nhà Huawei ở thành phố Thâm Quyến. Trên một chuyến bay do chính phủ tài trợ, công chúa Huawei chấm dứt gần 3 năm đấu tranh pháp lý để không bị dẫn độ về Mỹ.
Cùng ngày 25 tháng 9, hai công dân Canada bị Trung Quốc giam giữ hơn 1.000 ngày là Michael Kovrig và Michael Spavor bị cáo buộc làm gián điệp cũng đã trở về xứ sở Lá Phong, được đích thân Thủ tướng Justin Trudeau ra đón. Trong cuộc họp báo hôm thứ Hai ở Bắc Kinh, phát ngôn viên Hoa Xuân Oánh cho rằng vụ việc của bà Mạnh là sự đàn áp chính trị, trong khi hai công dân Canada bị bắt vì nghi ngờ đe dọa đến an ninh quốc gia Trung Quốc. Nhiều kênh truyền thông đã lưu ý rằng Canada không nên giúp Mỹ thực hiện thêm những hành vi thiếu trong sạch. Canada nên rút ra bài học lần này, theo lời bà Hoa nhấn mạnh. Trước đó, ngày 24 tháng 9, công tố viên Mỹ và bà Mạnh Vãn Chu đã đạt thỏa thuận chung. Theo đó, Giám đốc Tài chính Huawei đồng ý với một tuyên bố về các tình tiết trong vụ án lừa dối ngân hàng HSBC, đổi lại công tố viên đình chỉ các cáo buộc có nguy cơ dẫn đến án tù 30 năm cho tới ngày 1 tháng 12, 2022. Sau đó sẽ bỏ cáo buộc nếu bà Mạnh tuân thủ các điều khoản của thỏa thuận. Cũng về vấn đề bà Mạnh Vãn Chu, Nhà Trắng hôm thứ Hai cho biết việc thả người là một vấn đề pháp lý và không thể hiện Mỹ trở nên mềm mỏng hơn trước những hành vi của Trung Quốc. Thư ký báo chí Nhà Trắng Jen Psaki khẳng định vụ việc tuyệt đối không có ảnh hưởng gì, không ai nên suy luận rằng Mỹ đã thay đổi chính sách. Thỏa thuận thả bà Mạnh đạt được vào thứ Sáu tuần trước, tức 2 tuần sau khi Tổng thống Joe Biden điện đàm lần đầu tiên với Chủ tịch Tập Cận Bình trong nhiều tháng. Nhà Trắng cho hay cuộc nói chuyện với ông Tập có đề cập các vụ án Mạnh Vãn Chu và hai người Canada bị Trung Quốc giam giữ hơn 1.000 ngày. Sự kiện cả ba được phóng thích cách nhau chỉ vài giờ đồng hồ đã dẫn tới suy luận một cuộc trao đổi ngầm đã được tính toán kỹ lưỡng để xuống thang căng thẳng giữa Mỹ và đồng minh với Trung Quốc. Tuy nhiên, bà Psaki một lần nữa tuyên bố vụ việc công chúa Huawei là kết quả từ những quyết định pháp lý của Bộ Tư pháp, không phải từ Nhà Trắng. Thư ký báo chí nhấn mạnh, chính quyền Tổng thống Biden vẫn tiếp tục phản đối mạnh mẽ Trung Quốc về những chính sách thương mại không công bằng, những hành vi bắt nạt khắp thế giới và cả vấn đề ngược đãi nhân quyền. Liên quan đến vụ phóng thử tên lửa mới nhất của Triều Tiên xảy ra vào sáng thứ Ba 28 tháng 9, phía Bộ Quốc phòng Nhật Bản đã xác định đây là một vụ thử tên lửa đạn đạo rõ ràng, trong khi phía Hàn Quốc chỉ cho biết là một quả đạn chưa xác định và thông tin thêm Seoul đang cùng với Washington phân tích vụ phóng để có thêm thông tin. Japan Times dẫn lời một quan chức cấp cao của chính phủ Nhật Bản, cho biết rằng tên lửa này không được cho là đã hạ cánh trong vùng đặc quyền kinh tế EEZ của Nhật Bản và thậm chí có thể đã chệch hướng giữa chừng. Thủ tướng Nhật Bản Yoshihide Suga đích thân nhận định tên lửa dường như là tên lửa đạn đạo, nói với các phóng viên rằng Nhật Bản đang nâng cao cảnh giác sau loạt vụ thử mà chính phủ cho là đe dọa hòa bình và an toàn của đất nước cũng như toàn bộ khu vực. Ông Suga cũng khẳng định đây là một vấn đề nghiêm trọng đối với cộng đồng quốc tế. Bộ trưởng Quốc phòng Nhật Bản Yasuhide Nakayama thì nói với các phóng viên hôm thứ Ba 28 tháng 9 rằng rõ ràng mục đích của vụ thử mới nhất là để luyện tập cải thiện thêm khả năng tên lửa của Bình Nhưỡng. Khi được hỏi tại sao thông tin về vụ phóng được công bố chậm tận vài giờ sau khi vụ thử nghiệm kết thúc, ông Nakayama nhấn mạnh rằng những phân tích chuyên môn sâu hơn của Mỹ và Hàn Quốc là cần thiết. Vụ bắn thử mới nhất của Triều Tiên diễn ra khi đại sứ Triều Tiên tại Liên Hiệp Quốc Kim Song cùng ngày nói với Đại hội đồng Liên Hiệp Quốc rằng đất nước của ông có quyền phát triển vũ khí để tự vệ khi đối mặt với cái mà Bình Nhưỡng gọi là chính sách thù địch của Hoa Kỳ. Vị đại sứ Triều Tiên tại Liên Hiệp Quốc còn dội một gáo nước lạnh vào triển vọng quay trở lại các cuộc đàm phán phi hạt nhân hóa nhanh chóng với Hoa Kỳ, với sự bất mãn được nhấn mạnh xoay quanh các cuộc tập trận chung giữa Mỹ và Hàn Quốc. Mặc dù các vụ thử tên lửa gần đây của Triều Tiên không bao gồm các vũ khí tầm xa hơn khiến lục địa Hoa Kỳ gặp nguy hiểm, nhưng các nhà phân tích cho rằng các vũ khí chiến thuật nhỏ hơn được thử nghiệm, bao gồm cả những vũ khí được cho là có khả năng mang đầu đạn hạt nhân, là mối đe dọa không kém đối với Hoa Kỳ và các lực lượng đồng minh như Hàn Quốc và Nhật Bản. Được biết, trước đó Bình Nhưỡng đã phóng thử thành công tên lửa hành trình chiến lược mới vào ngày 11 và 12 tháng 9. Tiếp đó lại phóng 2 tên lửa đạn đạo tầm gần xuống biển Nhật Bản vào ngày 15 tháng 9, nhiều khả năng rơi vào vùng đặc quyền kinh tế của nước này. Theo Japan Times, việc mở rộng các cuộc thử nghiệm vũ khí gần đây sau nhiều tháng im lặng được coi là dấu hiệu cho thấy lãnh đạo Kim Jong-un đang cởi bỏ những ràng buộc tự áp đặt đối với chương trình vũ khí hạt nhân của mình. Các cuộc đàm phán về phi hạt nhân hóa giữa Mỹ và Triều Tiên đã bị đình trệ kể từ năm 2019, phần lớn là do bất đồng về việc nới lỏng các biện pháp trừng phạt, khiến nền kinh tế Triều Tiên bị bóp nghẹt. Một ngòi nổ mâu thuẫn khác đang được bùng lên ở khu vực lục địa già. Theo Reuters, Điện Kremlin hôm 27 tháng 9 vừa tuyên bố việc NATO mở rộng cơ sở hạ tầng quân sự ở Ukraine là đang vượt qua ranh giới đỏ đối với Tổng thống Nga Vladimir Putin. Do đó, có khả năng Nga và Belarus sẽ cùng phối hợp hành động để bảo vệ an ninh của hai quốc gia. Trước đó, Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko cũng đã lên tiếng cảnh báo sẽ cùng Nga ra phản ứng chung đối với các cuộc tập trận quân sự của quân đội các nước NATO ở các nước láng giềng Ukraine.
Ukraine đã bắt đầu các cuộc tập trận chung với quân đội Mỹ và các nước thành viên NATO khác vào tuần trước, trong khi Nga và Belarus tổ chức các cuộc tập trận quy mô lớn, khiến phương Tây lo ngại. Được biết, Ukraine không phải là thành viên của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO, nhưng từ lâu, quốc gia này đã tìm cách hội nhập chặt chẽ hơn với quân đội phương Tây, với hy vọng một ngày nào đó sẽ được gia nhập liên minh, một động thái bị Belarus và Nga phản đối. Ông Lukashenko nói tại một cuộc họp với các quan chức trong phủ tổng thống ở Minsk rằng, bạn thấy đấy, họ đang kéo quân NATO tới Ukraine, dưới vỏ bọc là các trung tâm huấn luyện, họ thực sự đang tạo ra các căn cứ. Họ đang tạo ra các căn cứ ở Ukraine. Rõ ràng là chúng tôi cần phản ứng với điều này. Tổng thống Nga và tôi đã và đang tổ chức các cuộc tham vấn về vấn đề này và đã đồng ý rằng cần phải thực hiện một số hành động ở đó. Nếu không, ngày mai chúng ta sẽ có một tình huống không thể chấp nhận được ngay tại biên giới giữa Belarus và Nga. Các nước châu Âu cần phải thôi ngây thơ trước tình hình hiện tại, trích lời Tổng thống Pháp Emmanuel Macron tuyên bố hôm 28 tháng 9, sau khi Hy Lạp ký thỏa thuận với Pháp để mua các khinh hạm trị giá 3 tỷ euro, và Úc trong tháng này đã hủy bỏ thương vụ tàu ngầm truyền thống để ký hiệp ước AUKUS với Mỹ và Anh, qua đó sở hữu công nghệ tàu ngầm hạt nhân từ xứ sở cờ hoa. Hành động của Úc khiến Paris nảy sinh căng thẳng ngoại giao đỉnh điểm, chưa từng có tiền lệ với các đồng minh thân cận Washington, London và Canberra. Tuy mâu thuẫn đã lắng dịu, nhưng giờ đây, Paris đang sốt sắng thắt chặt các mối quan hệ đồng minh truyền thống ở châu Âu. Lần đầu tiên lên tiếng về những thương vụ vũ khí, Tổng thống Macron hôm 28 tháng 9 thúc giục các nước châu Âu phải nhìn thấy rõ tình hình hiện nay và cần quyết tâm củng cố chiến lược tự chủ của châu Âu, trong khi Washington đang xoay trục mạnh mẽ hơn về Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương để khắc chế Trung Quốc. Ông Macron kêu gọi châu Âu phải ngừng ngây thơ khi chúng ta đối mặt với các thế lực hùng mạnh. Chúng ta phải phản ứng tương xứng và chứng minh rằng châu Âu cũng có sức mạnh, quyền lực và khả năng tự bảo vệ chính mình. Chúng ta không khiến căng thẳng leo thang nhưng cần phòng vệ chính đáng. Ông Macron cho biết đại sứ Pháp sẽ lên đường trở lại Washington vào thứ Tư hôm nay, 29 tháng 9, tạm gác lại những căng thẳng giữa đôi bờ Đại Tây Dương. Mặt khác, Tổng thống Macron tuyên bố Pháp vẫn là một tay chơi quan trọng ở Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương với hơn 8.000 binh sĩ hiện diện tại khu vực này. Còn về thỏa thuận vũ khí hôm thứ Ba, theo Reuters, Aden đã đồng ý mua 3 khinh hạm từ Paris và có thêm phương án chọn mua thêm khinh hạm thứ tư với tổng trị giá thương vụ khoảng 3 tỷ euro. Thỏa thuận giữa Pháp Hy Lạp nằm trong một chiến lược hợp tác quân sự và quốc phòng rộng lớn hơn. Trước đó, Aden cũng đã đặt mua 24 tiêm kích Rafale do tập đoàn máy bay quân sự Dassault của Pháp sản xuất, đưa Hy Lạp trở thành thành viên đầu tiên trong Liên minh châu Âu đã mua mẫu tiêm kích chiến đấu đa nhiệm của Pháp. Trong lúc đó, Ngoại trưởng Hoa Kỳ Antony Blinken và người đồng cấp Thái Lan Don Pramudwinai đã có cuộc gặp mặt tại Washington, D.C. vào thứ Hai 27 tháng 9. Hai nhà lãnh đạo kêu gọi tăng cường quan hệ song phương khi cả hai quốc gia đang phải đối mặt với các thách thức toàn cầu, bao gồm COVID-19 và biến đổi khí hậu. Theo Reuters, Hoa Kỳ đã gửi hàng triệu liều vaccine COVID-19 đến quốc gia Đông Nam Á trong vài tháng qua. Chúng tôi có một liên minh bền chặt với Thái Lan, tất nhiên là dựa trên nền tảng lịch sử chung, nhưng cũng quan trọng là một tương lai chung, và chúng tôi đoàn kết với nhau bởi nhiều lợi ích và giá trị chung. Tôi nghĩ rằng công việc mà chúng tôi đang làm cùng nhau song phương, cả khu vực cũng như thông qua ASEAN không thể quan trọng hơn. Chúng tôi đã và đang hợp tác chặt chẽ về mọi thứ, từ Covid đến khí hậu và cả an ninh lẫn ổn định của khu vực. Hội nghị cấp cao APEC sẽ diễn ra tại Thái Lan vào năm tới. Chúng tôi rất mong được hợp tác chặt chẽ với Thái Lan về vấn đề đó, và do đó có rất nhiều thứ để làm cùng nhau. Thank you very much. Good morning to all members of the press. Rất vui mừng được đến đây để gặp lại Bộ trưởng Antony Blinken. Thực tế, Thái Lan là một trong những đồng minh châu Á đầu tiên của Hoa Kỳ cách đây 200 năm. Vì vậy, đây là lúc để tăng cường sức mạnh hơn nữa. Cuộc họp này, những lời trao đổi này, chúng tôi thực sự mong được hợp tác rất chặt chẽ với Hoa Kỳ, giống như tất cả những gì chúng tôi đã làm trong những năm qua. Chuyển sang cập nhật mới nhất về những nghiên cứu trong công cuộc đẩy lùi dịch bệnh COVID-19. Vào hôm thứ Hai 27 tháng 9 theo giờ địa phương, hãng dược phẩm Pfizer của Mỹ thông báo rằng họ đang thử nghiệm một loại thuốc kháng virus SARS-CoV-2 dạng viên dành cho những người có khả năng đã bị nhiễm bệnh. Đây là một phát minh quan trọng vì không phải ai cũng đủ điều kiện sức khỏe để tiêm vaccine phòng ngừa COVID-19. Ngoài ra cũng sẽ phải mất nhiều năm để tiêm chủng đầy đủ cho mọi người ở một số quốc gia. Theo thông báo của Pfizer, thuốc viên có tên gọi là PF07321332 đang được thử nghiệm lâm sàng từ giai đoạn giữa đến giai đoạn cuối, với sự tham gia của 2.660 người trưởng thành là những người bắt đầu có triệu chứng bệnh hoặc được xác định mới tiếp xúc với nguồn bệnh. Liều dùng sẽ được kết hợp cùng thuốc kháng HIV Ritonavir liều thấp.
Về quy tắc hoạt động, PF073-21332 sẽ ngăn chặn các enzyme chủ chốt cần thiết để virus có thể nhân lên, trong khi Ritonavir sẽ kéo dài thời gian hoạt động của PF073-21332. Một điểm lưu ý là phác đồ điều trị với PF073-21332 sẽ chỉ áp dụng cho bệnh nhân mới nhiễm bệnh, bởi một khi bệnh đã chuyển biến nặng, phần lớn virus đã ngừng nhân bản. Do vậy, việc dùng thuốc có thể tạo phản ứng thái quá của hệ miễn dịch, gây nguy hiểm cho bệnh nhân. Trong cuộc đua điều chế thuốc trị COVID-19, Pfizer và các đối thủ bao gồm cả hãng dược phẩm Merck có trụ sở tại Hoa Kỳ đã và đang chạy đua để phát triển một loại thuốc dễ sử dụng. Cho đến nay, thuốc tiêm tĩnh mạch Remdesivir, một loại thuốc đã được nghiên cứu trước đó để điều trị Ebola và các bệnh khác, là thuốc kháng virus duy nhất được chấp thuận ở Hoa Kỳ để điều trị COVID-19. Michael Dolsten, nhà khoa học phụ trách nghiên cứu, phát triển và y tế toàn cầu của Pfizer nhận định, nếu thành công, chúng tôi tin rằng liệu pháp này có thể giúp ngăn chặn sớm virus trước khi nó có cơ hội nhân rộng ra. Loại thuốc này có hiệu quả ngăn bệnh tiến triển thành các triệu chứng với những người bị phơi nhiễm và phòng tránh sự lây lan cho những người khác. Chuyển sang một tin nóng về tình hình lũ lụt ở Thái Lan. Đầu tuần này, các tình nguyện viên người Thái đang nhảy dù để tiếp cận khu vực bị lũ lụt tàn phá ở miền trung đất nước Chùa Vàng, qua đó đưa hàng viện trợ trao tận tay cho người dân. Cụ thể, một nhóm khoảng 7 đến 8 người nhảy dù thuộc hội từ thiện Phisanulok đã thực hiện công tác cứu trợ tỉnh Sukhothai vào hôm 27 tháng 9. Nước lũ đã cô lập hầu hết địa bàn tỉnh Sukhothai, tình hình tệ hơn thấy rõ so với mấy năm trước. Anh Vijay Tiyasan, 38 tuổi, trưởng nhóm nhảy dù tình nguyện chia sẻ với Reuters. Vijay nói thêm, nhóm của anh sẽ cố gắng tiếp cận nhiều hơn các khu vực bị ngập lụt ở tỉnh Sukhothai trong vài ngày tới. Phương tiện của nhóm là dù lượn có trợ lực paramotor, với thiết kế bao gồm khung kim loại và cánh quạt chạy bằng xăng dầu, hình dáng giống như một cây quạt máy khổng lồ. Tình trạng ngập lụt nghiêm trọng do mưa bão đã ảnh hưởng tới 23 tỉnh và gần 59.000 hộ dân khắp miền Trung và miền Bắc Thái Lan. Theo Ban Di trú và Phòng tránh thiên tai của nước này cho biết, ít nhất 6 người thiệt mạng và 2 người khác vẫn đang mất tích trong đợt mưa lũ. Ban Phòng tránh thiên tai cũng đã ban hành cảnh báo lũ trong những ngày tới ở nhiều khu vực ven sông Chao Phraya, bao gồm cả thủ đô Bangkok. Trong công tác phòng chống dịch, các trợ thủ công nghệ là những lực lượng không thể thiếu. Nguồn tin từ Reuters cho biết, ngã khổng lồ thương mại điện tử Trung Quốc JD.com đang tạo ra những robot shipper có hình dáng xe hơi để giao hàng an toàn giữa đại dịch COVID-19. Nó có thể trông giống như một chiếc hộp kim loại, có bánh xe và hiện chỉ được sử dụng ở một số nơi, nhưng JD.com cho biết dịch vụ giao hàng tự lái của họ sẽ sớm được triển khai trên quy mô lớn trên toàn quốc. Có thể coi, vận dụng thiết bị giao hàng thay thế con người đang dần trở thành xu hướng. Các đối thủ của JD.com bao gồm Alibaba và Meituan cũng được thiết lập để đưa vào nhiều robot và xe tự lái sớm hơn dự kiến, vì dịch COVID-19 đã làm gia tăng nhu cầu về các dịch vụ không tiếp xúc. Theo Reuters, các công ty dự kiến sẽ có hơn 2.200 robot hoạt động vào năm 2022. Không Ji, trưởng nhóm khoa học về robot shipper tại JD.com cho biết, đại dịch đã thúc đẩy đáng kể nhu cầu sử dụng không người lái. Các công ty đã khám phá việc sử dụng máy bay không người lái hoặc robot xe hơi để giao hàng từ đầu năm 2013, trong bối cảnh chi phí lao động tăng và công nghệ đang có những phát minh vượt trội. Tuy vậy, ông Công cho biết, mục tiêu của dự án này không phải là thay thế 200.000 nhân viên giao hàng của họ bằng những chiếc xe tự lái, mà là chuyển trọng tâm công việc của họ sang phục vụ khách hàng tốt hơn. JD.com đã nhắm mục tiêu ra mắt vào tháng 6 năm 2020 tại Bắc Kinh, nhưng đã bắt đầu sử dụng dịch vụ sớm hơn ở Vũ Hán vào tháng 2, khi thành phố miền Trung Trung Quốc bùng phát làn sóng dịch nặng nề đầu tiên trên thế giới. Công ty hiện chỉ đang sử dụng hơn 200 xe tự lái tại một số thành phố ở Trung Quốc, bao gồm Thường Thục, Tô Châu và Bắc Kinh, nhưng hiện có kế hoạch mở rộng lên con số 1.000 vào cuối năm 2021 và sau đó mở rộng lên quy mô lớn trong vòng vài năm tới. Công ty cho biết họ đã tự phát minh ra phần mềm và làm việc với một công ty đối tác để thiết kế chiếc xe. Tuy vậy, vẫn có vài hạn chế ở robot shipper này, đó là chậm hơn so với các đồng nghiệp của mình, cũng như không thể leo cầu thang và cho đến nay chỉ được phép đi trên một số tuyến đường nhất định như trong khu nhà ở và khuôn viên trường học vì giới hạn tốc độ và điều kiện đường xá. Nhìn chăm chăm lên bầu trời, khuôn mặt một cô gái ẩn hiện ở sông Nervión thuộc thị trấn Bilbao đã gây hoảng hốt cho người dân địa phương khi xuất hiện đột ngột không báo trước vào tuần vừa rồi. Cụ thể hơn, cô gái này là một tác phẩm của nghệ sĩ siêu thực Ruben Ozocko. Tác phẩm có tên Bihar, nghĩa là ngày mai trong ngôn ngữ xứ Basque. Tác phẩm nằm trong một chiến dịch kêu gọi thiện nguyện của ngân hàng Tây Ban Nha CaixaBank khuyến khích tranh luận về sự bền vững.
Ý nghĩa của tác phẩm là khơi gợi suy nghĩ về những tác động của môi trường xung quanh có thể nhấn chìm, cũng có thể khiến chúng ta nổi lên, trích lời nghệ sĩ nói với trang tin Tây Ban Nha News. Khi thủy triều lên và xuống, tác phẩm bằng sợi thủy tinh nặng 120 kg này lại ẩn và hiện, cũng là nhằm mục đích phản ánh về sự không bền vững. Tác phẩm được thả xuống hồ nước vào tối 22 tháng 9, đến sáng hôm sau gây kinh ngạc cho người dân địa phương. Một du khách tên Gianna Gill cho biết, ban đầu tôi cảm thấy rất stress, nhưng nhiều lần khuôn mặt ấy hiện ra khỏi làn nước, tôi cảm giác cô gái ấy truyền đạt một nỗi buồn sâu thẳm. Sân bay bận rộn thứ nhì Nhật Bản vừa có một ngày từ tốn và chậm rãi hơn, với màn đại náo của chú rùa nặng 2 kg. Cụ thể, vào sáng thứ Sáu vừa qua, chú rùa đã thủng thẳng di chuyển trên đường băng của sân bay quốc tế Narita gần thủ đô Tokyo, khiến các phi công, hành khách và cả trạm kiểm soát không lưu đều không khỏi sốt ruột. Sau đó, nhân viên đã dùng lưới bắt rùa đi nơi khác, tiến hành kiểm tra đường băng dài 4.000 mét để xem còn hiện tượng gì khác thường hay không. Toàn bộ sự việc kéo dài khoảng 15 phút, khiến cho 5 chuyến bay bị hoãn lại, theo báo Mainichi mới đây cho biết. Trùng hợp thay, trong số chuyến bay bị hoãn có máy bay Airbus A380 của hãng All Nippon Airways ANA, vốn trang trí hình ảnh rùa biển màu xanh dương. Hình ảnh này được tô điểm vào tháng 7 năm ngoái, nhân dịp khai trương đường bay tới đảo Hawaii, nơi mà rùa biển chính là loài vật vô cùng linh thiêng. Nói thêm về màn đại náo của chú rùa, báo Mainichi cho biết sự việc này rất hiếm gặp. Mặc dù sân bay Narita thường xuyên đối phó với lưỡng chó, thỏ và mèo hoang ở gần đường băng. Nguyên nhân có thể vì sự tồn tại của một ao nước cách đường băng của phi trường Narita chỉ khoảng 100 mét. Gần đây, hãng ANA đã phải hủy 14 chuyến bay hàng tuần tới Honolulu do đại dịch Covid-19. Phi đội A380 cũng vừa được trưng dụng cho chuyến bay nội địa đến đảo Okinawa, nhưng vụ chạm trán rùa lại bất ngờ diễn ra. Dù vậy, nhân viên hãng bay chỉ biết cười trừ trước sự cố hy hữu. Họ ra thông báo rằng ở Hawaii, rùa biển được tin là mang tới điềm lành. Vì vậy, chúng tôi hy vọng chú rùa xuất hiện ngay trước khi máy bay cất cánh, cũng là dự báo cho một tương lai tươi sáng. Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin quốc tế hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi. FBNC sẽ tiếp tục cập nhật những thông tin mới và nóng nhất xoay quanh các diễn biến xảy ra trên toàn cầu. Hãy bấm theo dõi FBNC ngay hôm nay để luôn đồng hành cùng với chúng tôi trong các bản tin tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại!